Chào các bạn, mình là Phạm Hưng. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn hậu kỳ một tấm ảnh chân dung trắng đen phong cách low key. Đầu tiên mình sẽ xử lý những cái điểm sáng gây nhiễu phía sau. Để xử lý những cái điểm sáng này đó thì mình sẽ tạo một cái layer mới và tô màu đen vào những cái điểm sáng đó. Đây, các bạn chọn brush màu đen. Ở đây mình tăng opacity lên để tô cho nó nhanh. Chọn màu đen hẳn nhé. Mình không có cần phải tô đen thui hết, mình chỉ cần dìm cho những cái vùng mà nó có chi tiết ở hậu cảnh tối lại là được. Tí nữa mình sẽ xử lý những cái vùng đó nó có cái độ chuyển mượt hơn. Rồi, như vậy mình đã dìm sáng những cái vùng gây mất tập trung xong. Mình sẽ merge hai layer lại bằng phím Ctrl E. Nhớ là chọn hai layer rồi bấm Ctrl E. Để chuyển cái ảnh này sang thể loại trắng đen thì mình tạo một adjustment layer và chọn black and white. Thì với cái adjustment layer này nó sẽ tự động chuyển ảnh qua trắng đen và mình có thể tùy chỉnh độ sáng của những cái màu mà mình mong muốn. Ví dụ như là ở đây mình sẽ thấy vùng da của hai người mẫu này là màu đỏ và màu vàng là chính, cho nên mình có thể tăng giảm màu đỏ để tăng giảm độ sáng da của hai mẫu. Sau đây thì mình sẽ không merge hai layer này lại nữa, mà mình sẽ tạo một cái layer mới chính là cái layer trắng đen như vậy. Bằng cách bấm Alt Ctrl Shift E thì nó sẽ tạo ra một cái layer mới như vậy. Bây giờ mình sẽ chỉnh sửa trên cái layer đó và mình vẫn giữ được cái layer cũ ban đầu để backup. Tới đây thì tuy cái ảnh này đã trở thành ảnh trắng đen và có nền đen cũng tương đối là tốt, nhưng mà mình sẽ thấy nó còn thiếu cái sự tương phản và điểm nhấn. Thì để xử lý cái điều đó, mình dùng một cái phương pháp rất là đơn giản như sau. Mình sẽ nhân đôi cái layer trắng đen này lên bằng phím Ctrl G và chuyển nó về blending mode là multiply. Thì cái blending mode multiply này có nghĩa là cái vùng nào tối thì nó sẽ càng tối hơn, cho nên mình sẽ thấy là nó sẽ dìm tối đa số những cái chi tiết ở trên ảnh. Tuy nhiên là không phải cái chỗ nào mình cũng muốn dìm, cho nên mình sẽ tô màu đen vào cái mặt nạ, cái layer mask, những cái vùng mà mình không muốn dìm tối nó. Ví dụ như là khuôn mặt của mẫu nè, khuôn mặt của ông cụ, râu của ông cụ, vân. Khi mà tô thì các bạn nhớ để cái brush nó có opacity thấp thấp. Như vậy mình đã tô những cái phần mà mình không muốn dìm tối xong. Tuy nhiên đó là cái mức độ dìm nó rất là lớn, cho nên mình sẽ giảm opacity của cái layer multiply lúc này lại để cho cái hình nó sáng lên một chút. Sau đó mình merge hai cái layer đó. Đây, mình quan sát tí xíu là trên ảnh nó có những cái vùng nó bị quá sáng, ví dụ như là cái ngón tay của cái em bé này, thì mình sẽ dìm tối nó lại bằng cách là tạo cái layer mới và tô màu đen vào. Ở đây thì mình không cần phải chuyển thành blending mode thành gì hết, để normal mình tô cũng được, nhưng mà nhớ để cái bút ở cái opacity hơi thấp thấp.
Dìm xong thì mình có thể merge hai layer đó lại. Mình quan sát cái biểu đồ sáng tí xíu. Ở đây mình thấy là cái hình này nó chưa có cái điểm sáng ở cái vùng sáng, vùng trắng, thì mình sẽ tăng sáng cái hình để có cái độ tương phản tốt hơn bằng cách tạo cái layer level hoặc là layer curve cũng được, mà mình đơn giản thì mình dùng level cho nó nhanh. Mình kéo cái thanh thứ ba này về, sau đó mình merge hai layer này lại. Mình lại tiếp tục dùng cái layer multiply giống như lúc nãy để tạo điểm nhấn và có cái độ chuyển giữa vùng tối với vùng sáng. Rồi tiếp tục mình lại tô màu đen vào cái mặt nạ. Đối với ảnh chân dung thì mình cần làm cho đôi mắt của họ sáng lên một chút để có cái chi tiết ở mắt, bởi vì khi mình chụp thì nó ở điều kiện ánh sáng tự nhiên, cho nên là hai đôi mắt của hai ông cháu này thì nó hơi tối, thì mình sẽ tạo một cái layer mới để normal cũng được, và chọn bút màu trắng để tô vào cái vùng mắt và mình vẽ những cái chi tiết trong mắt của họ. Các bạn đừng có sợ là nó sẽ bị sáng quá, bởi vì mình có thể giảm cái opacity của layer đó. Đây mình sẽ vẽ. Sau khi vẽ xong thì mình sẽ blur cái layer này, tương tự với mắt bên kia. Mình có thể blur cái layer này bằng cách chọn Gaussian blur. Nếu như các bạn chưa có cài phím tắt cho nó thì chọn filter, blur, Gaussian blur với cái mức độ blur khoảng 2 đến 5 pixel tùy cái bức ảnh của bạn. Rồi mình giảm opacity xuống để mình quan sát tổng thể. Khi nào mình thấy vừa phải thì thôi. Tương tự với mắt của ông cụ, mình cũng tạo layer mới và bắt đầu vẽ thêm một ít chi tiết vào đó. Tiếp tục thì mình sẽ đánh khối một số vùng trên hình để nó tạo cái điểm nhấn trên hình và có cái sự tương phản tốt hơn. Thì để đánh khối mình sẽ tạo một cái layer mới và fill nó bằng màu xám 50%, rồi chọn nó thành subline hoặc là overlay. Khi đã chọn thành subline hoặc overlay thì bạn dùng cái brush màu đen và màu trắng để đánh khối trên hình. Màu trắng thì sẽ làm cho cái điểm mình tô nó sáng lên, và màu đen thì làm cho cái điểm mình tô nó tối đi. Ở đây mình dìm sáng ở cái gò má của em bé và đánh sáng ở những cái vùng phía bên trong bị tối, và cái trán của em bé đó. Nhớ là để opacity ở mức vừa phải, 5 đến 10% gì đó. Tới đây thì ảnh của mình nó tương đối ok rồi, thì mình có thể merge hai layer lại. Nhưng mà cái bố cục thì nó hơi sát hai cái cánh tay, cho nên mình sẽ mở rộng cái khung hình lên. Bởi vì mình thấy là cái nền nó màu đen, cho nên mình kéo rộng một chút thì không thành vấn đề. Sau khi mở rộng thì mình có thể tô cái viền nó thành màu đen, hoặc là mình có thể tạo một cái adjustment layer là solid color và chọn nó thành màu đen, thì nó cũng sẽ được giống như hình.
Đến đây thì mình đã hoàn thành cái bức ảnh chân dung Loki. Các bạn cảm thấy hữu ích thì nhớ like và subscribe kênh YouTube của mình nhé.